Hello, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình muốn chia sẻ đến với các bạn thêm một món bánh ăn vặt nữa, gắn liền với tuổi thơ của rất là nhiều người. Không chỉ là các bé yêu thích mà mình nghĩ là người lớn cũng sẽ rất là yêu thích món bánh này. Đó là bánh khoai mỡ. Hôm nay mình sẽ làm món bánh kén khoai mỡ nha các bạn. Rồi để thực hiện món bánh này các bạn sẽ chuẩn bị cho mình ở đây là khoai mỡ. Có nơi còn gọi là khoai tím. Sau khi mua về thì các bạn sẽ gọt sạch vỏ. Thì ở đây là 300g khoai mỡ. Mình ưu tiên mình chọn cái loại khoai mà nó có cái màu tím đậm như thế này nè. Thì món bánh của mình làm ra nó sẽ có cái màu đậm và đẹp hơn. Với 300g khoai mỡ, mình chuẩn bị ở đây là 100g bột nếp, tức là bột gạo nếp. Và đây là 60g bột năng. Và đây là 40g bột gạo, tức là gạo tẻ. Rồi 1 muỗng canh đường cát trắng. Và đây là sữa đặc, cũng khoảng 1 muỗng canh. Rồi nguyên liệu rất là đơn giản. Bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt tay vào thực hiện món bánh kén khoai mỡ này nhé. Rồi đối với khoai mỡ bây giờ mình sẽ cắt nhỏ ra, rồi mình mang đi hấp. Mình mang đi hấp chín nha các bạn. Mình cắt nhỏ thế này thì nó sẽ nhanh chín hơn. Khoai mỡ còn có tên gọi là khoai tím hoặc là khoai ngọt. Rồi bây giờ mình chuẩn bị một cái nồi hấp như thế này. Mình cho hết khoai mỡ vào để mình đi hấp chín. Rồi đây là khoai mỡ sau khi mình đã hấp được 15 phút. Bây giờ thì khoai mỡ nó đã chín mềm như thế này. Bây giờ các bạn sẽ múc nhanh ra ngoài một cái tô. Tranh thủ khoai nó vẫn còn đang nóng á, thì mình sẽ trộn bột nó sẽ dễ hơn. Rồi các bạn dùng cái ván hoặc là cái muỗng á, các bạn tán nhuyễn khoai ra. Mình nên hấp nha các bạn. Nếu mà mình luộc á thì khoai mỡ nó sẽ dễ bị nhão lắm. Ở đây mình hấp á, cho nên là khoai nó cũng không quá khô, cũng không quá nhão. Mình thấy như thế này là vừa rồi. Đó, sau khi tán nhuyễn xong, các bạn sẽ cho 100g bột nếp vào. Ở đầu clip mình cũng đã nói số lượng rồi, liều lượng rồi, nhưng mà trong quá trình mình làm mình nói lại để các bạn có thể nắm rõ hơn. Rồi cho 60g bột năng vào luôn. Rồi ở đây là 40g bột gạo. Cho đường vào, cho sữa đặc vào luôn. Nói chung là cho hết. Nhưng mà mình cho từ từ để mình nói để các bạn nắm rõ hơn á. Mình dùng cái tay mình vét cho sạch. Rồi bây giờ các bạn sẽ trộn đều lên. Rồi sau khi các bạn trộn lên rồi các bạn thấy là khoai của mình nó vẫn còn hơi khô như thế này. Lúc này các bạn sẽ cho thêm nước lọc hoặc là mình cho sữa tươi không đường. Ở đây mình sẽ cho sữa tươi không đường từ từ vào để cho khoai nó trở thành một cái khối dẻo mịn thì mình sẽ ngưng lại nha. Cho nên là mình cũng sẽ không có canh chính xác bao nhiêu sữa tươi, mà mình sẽ cho từng chút một, rồi mình mang bao tay vào mình nhồi đến khi nó dẻo mịn lại là mình ngưng lại, mình không có cho nữa. Đối với món bánh này á, nếu mà khi bột nó khô mình cho nước lọc thì cũng được, nhưng mà riêng mình á, theo cá nhân mình thấy á, thì khi mình cho sữa tươi á thì nó sẽ ngon hơn, nó thơm hơn, nó có cái vị ngọt thanh. Trường hợp mà những bạn nào mà ăn chay á thì các bạn không cần phải cho sữa đặc, cũng không cần cho sữa tươi, mà các bạn chỉ cho đường thôi với nước lọc bình thường thôi. Rồi lúc này á, thì đây khoai của mình nè, nó trở thành một cái khối dẻo mịn như thế này. Đó, rất là dẻo luôn. Đó các bạn. Bây giờ mình cho ra một cái dĩa nha. Giờ này cũng hơi chiều tối nên là nó cũng không có sáng lắm. Rồi bây giờ các bạn sẽ dùng tay nè, các bạn dàn đều nó ra. Mục đích mình cho ra cái đĩa như thế này để một chút nữa mình đi bắt kén á, nó sẽ dễ hơn. Quá dẻo luôn á. Rồi sau khi đã dàn đều khoai ra, bây giờ các bạn sẽ bọc thực phẩm lại. Mình phải đậy kín lại để tránh cho khoai nó bị khô. Mình để ở đây cho bột nó nghỉ khoảng 10 phút. Rồi một chút nữa mình sẽ đi bắt kén. Mình đậy kín lại để tránh cho bột nó bị khô nha các bạn. Rồi sau khoảng thời gian 10 phút thì bây giờ mình sẽ mở ra.
Mình sẽ không mở hết nha các bạn, mình làm đến đâu mình mở đến đó để tránh cho trường hợp là khoai nó sẽ bị khô. Rồi mình có chuẩn bị ở đây một ít dầu ăn để mình khi mà mình cho khoai vào tay nó sẽ không có bị dính. Bây giờ mình rửa tay thật là sạch. Rồi mình thoa một ít dầu ăn vào trong tay như thế này. Mình lấy một ít, nó dẻo quá luôn á các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ ve nó cho nó giống như cái kén vậy đó. Rồi cứ như vậy mà các bạn sẽ vo hết cái phần khoai còn lại nha. Rồi đây là khoai mỡ sau khi mình đã bắt kén được như thế này. Bánh to hay bánh nhỏ là tùy theo sở thích của các bạn nha. Mình thích bánh to thì mình sẽ bắt bánh to, còn thích bánh nhỏ như thế này thì mình bắt bánh nhỏ. Đây, một cái to, một cái nhỏ. Do là chiều tối rồi nên là mình muốn làm cho nó nhanh nên là mình lại làm luôn cái to như thế này luôn các bạn. Rồi giờ mình bắt chảo dầu lên rồi mình chiên thôi. Rồi các bạn cho dầu vào cũng tương đối, miễn sao mình cho bánh vào nó vừa ngập bánh là được rồi. Rồi trong thời gian mà mình chờ cho bánh nó vàng, mình cũng đã chuẩn bị một cái giấy thấm dầu như thế này hoặc là một cái rây. Mình kiểm tra xem là dầu nó đã sôi chưa, bằng cách là mình cho đầu đũa vào. Đó, mình thấy đầu đũa mà nó vừa sủi bọt lên như thế này tức là dầu đã nóng. Sau khi dầu đã nóng các bạn chỉnh về mức lửa nhỏ vừa. Mình không có chiên ở mức lửa lớn, chiên lửa lớn là bánh nó sẽ bị nổ. Rồi cho bánh vào nè. Đó, nó sôi lăn tăn thế này là đúng rồi nha. Đây là bánh kén khoai mỡ, một món bánh tuổi thơ bán rất nhiều ở trước cổng trường. Các bạn để cho nó cách xa ra một chút xíu nha, bởi vì mình có trộn với bột nếp đó. Khi mà mình mới cho vào mà mình để nó gần quá là nó sẽ dễ bị dính lắm các bạn. Cũng hạn chế chở luôn nha. Rồi mình chiên trước một ít bánh như thế này. Khi mà các bạn trộn bột xong mà các bạn để cho bột nghỉ khoảng 10 phút á. Khi bột có thời gian nghỉ thì khi mình chiên cái bánh nó sẽ phồng lên. Bánh nó sẽ nở ra. Rồi mình sẽ chiên đến khi nào bánh nó vàng giòn thì các bạn sẽ cho ra giấy thấm dầu nha. Thật ra thì khoai mỡ mình cũng đã hấp chín rồi các bạn, cho nên là bánh này chiên nó nhanh chín lắm. Rồi lúc này các bạn nhận thấy là bánh khoai mỡ của mình nó đã vàng giòn đều hết như thế này. Bây giờ các bạn sẽ cho ra ngoài một cái rây hoặc là giấy thấm dầu nha. Đây các bạn, cái này là khi mà mức lửa nó lớn quá, dầu nó nóng quá mà mình hạ không kịp là nó sẽ bị nứt ra như thế này nè. Cho nên là các bạn phải lưu ý là mình chiên ở mức lửa nhỏ thôi, mức lửa nhỏ vừa. Rồi bây giờ mình sẽ vớt ra nha các bạn. Như thế này là được rồi. Bánh rất là giòn nha. Giòn vỏ bên ngoài nhưng mà bên trong thì nó dẻo. Rồi đây là món bánh kén khoai mỡ. Mình đã cho ra giấy thấm dầu. Và mình có để kèm thêm một chén sữa đặc như thế này để khi mà mình thích ăn ngọt hơn thì mình sẽ chấm với sữa đặc. Còn bánh này thường thì khi mình chiên như thế này thì mình có thể ăn luôn rồi. Rồi bây giờ mình mời các bạn cùng mình thưởng thức món bánh kén khoai mỡ này nha. Món bánh kén khoai mỡ này thì mình ăn khi nó còn nóng thì nó sẽ giòn. Khi mà nó nguội thì nó sẽ bớt giòn đi. Và cái lớp bên ngoài cái lớp vỏ bên ngoài thì nó rất là giòn nè, các bạn thấy không? Và ở bên trong thì nó dẻo. Và đặc biệt là nó cái mùi thơm của khoai mỡ nó vẫn còn giữ đúng luôn. Rồi mình mời các bạn nha. Mình lấy bát chợt một cái, nóng quá. Đây mình quay gần cho các bạn xem nè. Đó. Đó. Xé ra, đó các bạn nhìn thấy nè, nó nứt nha, giòn ơi là giòn. Bên trong cái màu khoai tím đẹp ơi là đẹp luôn. Đây khoai mỡ nè, nó dẻo. Đó. Rất là dẻo các bạn. Lúc ngoài nó giòn rụm mà. Nó giòn xốp chứ không phải là giòn cứng nha. Đó, đặc biệt là đó, nó giòn tới vậy luôn. Rồi mình xé cái bánh ra nè.
tím đẹp chưa? Rồi, mình chúc cho tất cả các bạn sẽ thành công với cách làm bánh kén khoai mỡ này. Nếu như các bạn cảm thấy yêu thích món bánh này, một món bánh gắn liền với tuổi thơ của nhiều người, thì đừng quên cho mình một like và đăng ký kênh để ủng hộ cho mình, cũng như là chia sẻ cho thật nhiều bạn bè để biết thêm một món bánh ăn vặt thật là đơn giản và ngon như thế này nha các bạn. Rồi nếu như các bạn có góp ý hoặc là thắc mắc gì về món bánh kén khoai mỡ này thì các bạn comment vào bên dưới, mình sẽ dành thời gian mình trả lời đến với các bạn. Một lần nữa chân thành cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi món bánh của mình ngày hôm nay. Hẹn gặp lại các bạn vào những món ăn ngon tiếp theo. Bye bye.